Chào các bạn, rất vui được gặp lại các bạn. Hôm nay mình xin chia sẻ cùng các bạn cái thiết bị mới của mình. Đây là một cái thiết bị giúp chúng ta đóng ngắt các cái thiết bị điện có công suất lớn. Ở đây thì mình đang thử với lại cái bóng đèn thôi. Cái này thì mình sẽ để sử dụng đóng ngắt cái điều hòa các bạn ạ. Thay cho cái automat đó. Cái này có cái dòng chịu tải của nó lên tới 63A các bạn. Mình sẽ tắt đi mình cho bạn coi nhá. Đây. Đó, 63A các bạn. Cái này thì nó còn có cái tác dụng là đo cái mức điện mà chúng ta tiêu thụ đó. Rất là hay các bạn. Cái cách kết nối thì cũng rất là đơn giản thôi. Nó có một quyển sách hướng dẫn sử dụng. Mình thì không dùng sách nữa, mình chỉ luôn này, các bạn nhìn nó dễ nha. Ở đây các bạn có thể thấy này, chúng ta có một cái đầu điện vào này, thì có một cái dây xanh nhỏ nhỏ này, đó, nó sẽ nối chung với lại cái dây trung tính. Các bạn thấy không? Đó. Cái màu trắng này là cái dây trung tính này, dây trung tính của đèn này, dây trung tính của thiết bị tiêu thụ điện đó, dây trung tính đầu vào, và cái dây xanh này đó, cái dây trung tính thì nó sẽ đấu chung với nhau. Còn cái dây pha đó, dây pha là cái dây màu đỏ này các bạn này, đó, đây là cái đầu ra, còn đây là cái đầu vào. Đó, đầu vào thì đấu ở đây, các bạn thấy không? Rất là đơn giản đúng không ạ? Khi lắp lên thì nó sẽ nằm theo cái chiều này, cái chữ nó xuôi chiều thì các bạn sẽ đấu từ trên xuống dưới. Đó, vậy là xong rồi. Còn cái dạng này thì nó là cái dạng gài luôn bạn, rất là thuận tiện. Đó, rất là ngon nữa. Ở trên này thì nó có một vài cái thông số kỹ thuật các bạn. Đó, cái này có thể điều khiển qua điện thoại luôn nha. Và cái cách kết nối cũng rất là đơn giản thôi. Các bạn sẽ giữ cái nút này này, đó, trong khoảng 5 giây. Sau đó thì nhả ra, cái đèn nó sẽ nhấp nháy và chúng ta sẽ sử dụng cái app EAW Link để kết nối. Mình sẽ bật lại cho bạn coi nha. Đó, kết nối này thì cực kỳ đơn giản ạ. Mình bật lại đó. Đây, đây là cái app của chúng ta các bạn. Mình đóng lại nha. Đây cái app đây. Đây là cái app này các bạn này. Cái app này thì tải rất là đơn giản thôi đúng không ạ? EAW Link. Đó. Mình sẽ bật lại nha. Đó. Mình đã kết nối rồi đây này, nó tên này này. Điều hòa nhiệt độ các bạn này, bật ở đây được này, đó. Hoặc là các bạn cũng có thể bật trực tiếp ở trên cái này luôn. Đây cái nút xanh xanh này này, nút xanh xanh này để bật luôn các bạn. Đó. Nó giống như là một cái automat thôi. Đó. Ở trong cái giao diện ở trên cái app của chúng ta đó, mình vào cho bạn coi nha. Đó. Cái bóng điện của mình kìa, nó đang tiêu thụ cái công suất là 4W. Cái điện thế ở trên cái đường dây của mình là 216,3V. Cái dòng điện là 0,03A. Đó, cái bóng nét rất là tiết kiệm điện bạn. Chúng ta có thể bật trực tiếp từ cái giao diện này. Trong cái giao diện điều khiển đó, các bạn có thể thấy này, ở dòng dưới nó có một số cái tính năng này, như là hẹn giờ lặp này, hẹn giờ này và lịch này. Mình sẽ vào lần lượt cho bạn thấy nha. Mình vào hẹn giờ lặp trước này. Đó, đây là cái giao diện hẹn giờ lặp các bạn này. Đó, các bạn có thể lựa chọn. Sau khi chọn thì bạn bấm lưu ở trên này. Mình thoát lại này. Đây là cái menu hẹn giờ này. Đó, hẹn giờ thì các bạn có thể thêm này. Bạn thấy không? Các bạn sẽ chọn cái hành động này. Sau khi chọn cái thời gian thì các bạn bấm lưu này. Còn đây là cái lịch này. Đó, mình sẽ bấm thêm này. Cái lịch này thì các bạn có thể chọn lặp lại, ví dụ như là hàng ngày, hàng tuần đó. Để có thể loại trừ các cái ngày mà các bạn không ở nhà đó. Đó, chọn hành động là bật hay là tắt chẳng hạn đây, rồi lại lưu lại. Rất là đơn giản đúng không ạ? Ở trong cái mục tiêu thụ đó thì các bạn có thể thấy này, ở đây chúng ta có hai cái là bản ghi này và cái thời gian thực này. Ví dụ vào thời gian thực thì các bạn có thể bấm bắt đầu đây. Đó. Bấm bắt đầu thì nó sẽ cho phép chúng ta theo dõi trong 1 tiếng, 1 ngày, hay là tùy cái khoảng thời gian mà các bạn chọn, xem là cái thiết bị của chúng ta đó nó tiêu thụ hết bao nhiêu điện. Sau khi có cái kết quả rồi, các bạn có thể bấm cái mũi tên này này. Đó. Bấm cái mũi tên này để chúng ta lưu cái file về máy để chúng ta xem sau đúng không ạ? Đó, đây là do cái thời gian nó ngắn thì nó chưa có cái dữ liệu các bạn. Mình mới nhận cái thiết bị này và mình thử luôn cho bạn coi. Mình sẽ quay trở lại nha. Vẫn vào cái mục tiêu thụ này thì các bạn thấy ở đây có một cái bản ghi này. Đó. Cái bản ghi. Cái bản ghi này do là chưa có gì nên là nó chưa có bản ghi các bạn. Ở đây trên góc trên này thì các bạn có thể thấy là chúng ta có thể chọn cái ngày tháng này đó. Với cái thiết bị này thì các bạn thấy nó rất là tiện dụng. Chúng ta có thể bật tắt cái automat của cái điều hòa từ xa đó. Chúng ta bật rồi, bật tắt rồi thì sau đó chúng ta sẽ sử dụng cái remote của cái điều hòa đó.
chúng ta sẽ tiết kiệm rất là nhiều thời gian, đúng không ạ? Đó, rất là nhạy các bạn, phản ứng rất là nhanh các bạn, gần như là mình bật một phát là nó sẽ ăn ngay, vì là cái app EA Wheeling này nó cũng ít cái thiết bị hơn các cái app khác bạn. Ví dụ như Tuya thì nhiều khi nó còn chậm xíu, còn cái này mình sử dụng mình thấy rất là nhanh. Đó, rất là hay. Chúng ta có thể bật tắt từ cái giao diện chính này luôn. Bây giờ mình sẽ ngắt thiết bị, mình sẽ quay gần hơn một chút cho các bạn thấy nha. Đây là cái thiết bị của chúng ta này. Đó. Cái nút nhấn ở trên này thì cái độ phản hồi cũng khá là ok các bạn. Do cái thiết bị này nó có cái công suất rất là lớn, có cái dòng chịu tải lên tới 63A, bởi vậy thì cái phần gắn dây điện này bạn thấy không? Lỗ dây rất là lớn. Các bạn có thể gắn các thiết bị rất là lớn như là điều hòa công suất lớn này, bình nóng lạnh hay tủ giặt, các bạn có thể gắn nhiều thiết bị cùng một lúc vào cái này cũng được. Về cái độ hoàn thiện đó thì mình thấy cái này hoàn thiện khá là ok với cái mức giá 500.000 ở trên Banggood các bạn. Mình sẽ để link vào cái mã giảm giá ở cái phần mô tả của clip để các bạn có thể tham khảo nha. Còn đây là cái phần tay trượt các bạn. Tay trượt thì các bạn sẽ gắn lên các cái tủ điện như thế này này. Đó, nó sẽ nằm vào như thế này. Các bạn ấn cái này xuống. Đó, nó sẽ nằm như thế này. Rất là chắc chắn các bạn, rất là nhỏ gọn nha. Mình sẽ so với cái điện thoại di động các bạn thấy này. Đó, khá là mỏng đúng không ạ? Rất là ngon đấy các bạn. Mình đánh giá thiết bị này rất là tiện lợi với cái mức giá 500.000. Rồi, cảm ơn các bạn. Thì hy vọng qua clip này các bạn có thể lựa chọn được cái sản phẩm nó phù hợp với nhu cầu sử dụng của bản thân. Hẹn gặp lại các bạn ở trong các cái clip tiếp theo. Chào các bạn.